tiếng Anh khi bạn gặp hải quan. Here is my customs declaration form. Đây là tờ khai hải quan của tôi. Here is my customs declaration form. Here is my customs declaration form. Here is my customs declaration form. I have only a few souvenirs and gifts. Tôi chỉ có vài món đồ lưu niệm và quà tặng. I have only a few souvenirs and gifts. I have only a few souvenirs and gifts. I have only a few souvenirs and gifts. Cigarettes, yes, but under the limit. Thuốc lá có, nhưng dưới mức quy định. Cigarettes, yes, but under the limit. Cigarettes, yes, but under the limit. Cigarettes, yes, but under the limit. Do I need to take anything out of my bag? Tôi có cần lấy bất cứ thứ gì ra khỏi túi của tôi không? Do I need to take anything out of my bag? Do I need to take anything out of my bag? Do I need to take anything out of my bag? No food, just some snacks. Không có thực phẩm, chỉ có một ít đồ ăn vặt. No food, just some snacks. No food, just some snacks. No food, just some snacks. Everything I bring is for my personal use. Mọi thứ tôi mang theo đều là để dùng cho cá nhân tôi. Everything I bring is for my personal use. Everything I bring is for my personal use. Everything I bring is for my personal use. I'm traveling with my family. Should we declare together? Tôi đi cùng gia đình tôi. Liệu chúng tôi có nên khai báo chung không? I'm traveling with my family. Should we declare together? I'm traveling with my family. Should we declare together? I'm traveling with my family. Should we declare together? How much is the duty on wine? Thuế nhập khẩu rượu vang là bao nhiêu? How much is the duty on wine? How much is the duty on wine? How much is the duty on wine? Vậy là hết bài. Bạn thắc mắc điều gì về tiếng Anh? Nói mình nghe trong phần bình luận bên dưới. Mình là Dĩ Lê và đây là EngBits. Hẹn gặp bạn lần sau.